Autodesk Inventor Tip and Pie là một tiện ích bổ sung của môi trường lắp ráp. Công cụ thiết kế này dùng để tạo các ống dẫn cứng Rigid Pipe, ống uốn Bend Tip và các ống dẫn mềm Flexible Hose trong môi trường lắp ráp. Một đường đi ống Rouge là đường dẫn xác định hình dạng ống dẫn trong mô hình lắp ráp. Đường đi ống kết nối ít nhất 2 điểm đi ống với nhau trong mô hình lắp ráp. Một tuyến ống rên là một tập hợp của một hoặc nhiều đường đi ống có liên kết với nhau để tạo thành một mạch dẫn hoàn chỉnh. Khi sử dụng lệnh Populate để lắp ghép chi tiết vào đường đi ống và tuyến ống, một chuỗi ống dẫn và khớp nối sẽ được tạo tự động từ thư viện Content Center dựa trên đường đi ống và kiểu ống đã chọn. Kiểu ống xác định tiêu chuẩn, vật liệu, đường kính danh nghĩa, chiều dài giới hạn, bán kính uốn và một số thuộc tính khác của ống dẫn. Mỗi đường đi ống chỉ có thể sử dụng một kiểu ống duy nhất. Một tuyến ống có thể có một hoặc nhiều kiểu ống được dùng cho nhiều đường đi ống khác nhau. Bạn có thể thay đổi kiểu ống của đường đi ống bất cứ lúc nào sau khi tạo, ngoại trừ việc thay đổi từ ống cứng sang ống mềm hoặc ngược lại. Tạo mô hình lắp ráp ống dẫn. Mở một mô hình lắp ráp. Trên thanh ribbon, list tab Environments, Panel Begin, Tip and Pie. Trong hộp thoại Create Tip and Pie Run, bạn có thể nhập tên và thay đổi vị trí để lưu các file, hoặc để giá trị mặc định và click OK. Một tuyến ống dẫn sẽ được tạo và kích hoạt trên thanh browser. Tab File Run sẽ hiển thị trên thanh ribbon. Trên panel Manage của tab File Run, chọn kiểu ống dẫn sẽ tạo từ danh sách sổ xuống. Tạo đường đi ống. Trên thanh ribbon, list tab File Run, Panel Rows, New Rows. Trong hộp thoại Create New Rows, bạn có thể giữ nguyên các giá trị mặc định và click OK. Một đường đi ống sẽ được tạo và kích hoạt. Tab Rows sẽ hiển thị trên thanh ribbon. Trên thanh ribbon, list tab Rows, Panel Create, Rows. Trong cửa sổ hiển thị, đưa chuột đến vị trí đường tròn như hình trên. Có thể click chuột phải và chọn lại hướng của đường đi ống nếu muốn.
Click vào đường tròn để tạo điểm bắt đầu của đường đi ống. Điểm này sẽ liên kết với mô hình chứa đường tròn đã chọn. Một điểm làm việc workpoint sẽ được thêm vào đường đi ống. Để tạo điểm đi ống thứ hai, chọn một điểm trên đường kéo dài hoặc một biên dạng có sẵn. Đưa chuột đến vị trí cung tròn bên trái của khe hở trên dầm chữ Y. Để thay đổi hướng đi ống, nhấn phím khoảng trắng hoặc sử dụng tùy chọn Select Order Direction. Click chọn đối tượng để tạo điểm thứ hai của đường đi ống. Ngay sau khi click chọn, đường đi ống giữa hai điểm sẽ được tạo và công cụ Select Order sẽ hiển thị cho phép chọn các cách đi ống khác nhau. Click vào các mũi tên để xem tất cả các cách đi ống có thể tạo. Click vào hình chữ nhật ở giữa của công cụ Select Order để chọn cách đi ống đang hiển thị. Tạo đoạn đi ống có kích thước chính xác. Click chuột phải trong cửa sổ hiển thị và xác nhận một Auto Dimension được chọn. Rê chuột trên đường kéo dài màu đỏ, click chuột phải và chọn Enter Distance. Nhập giá trị vào hộp thoại Enter Distance, sau đó click dấu chắc màu xanh. Điểm làm việc mới sẽ được tạo và công cụ 3D Orthogonal Rows sẽ hiển thị tại điểm làm việc vừa tạo. Lúc này, vì điểm làm việc mới là một điểm tự do, bạn có thể tạo đường đi ống theo tất cả các hướng, trừ hướng ngược về phía sau. Tạo đoạn đi ống dựa theo biên dạng có sẵn. Rê chuột đến trục màu đỏ của công cụ 3D Orthogonal Rows, click chuột phải và chọn Parallel with Edge. Chọn một cạnh của mô hình như hình trên. Hướng của trục màu đỏ sẽ thay đổi theo hướng của cạnh đã chọn. Rê chuột trên trục màu đỏ, click chuột phải và chọn Enter Distance. Nhập giá trị vào hộp thoại Enter Distance, sau đó click dấu cách màu xanh. Kiểm tra rằng đoạn uốn cong được tự động thêm vào giữa đoạn đi ống mới tạo và đoạn đi ống trước đó. Để tạo điểm tiếp theo, tiếp tục click chuột phải trên trục màu đỏ và chọn Parallel with Edge. Chọn một cạnh khác của mô hình như hình trên. Trước khi tạo điểm đi ống tiếp theo, click chuột phải trong cửa sổ hiển thị và bỏ chọn mục Auto Dimension. Click vào bất kỳ vị trí nào trên trục màu đỏ, không cần xác định giá trị chiều dài. Click chuột phải trong khu vực hiển thị và chọn Done. Truy bắt điểm theo biên dạng có sẵn. Trên thanh ribbon, click tab Rows, Panel DA, Rows. Click vào lỗ tròn bên trái của mô hình RAM. Click chuột phải trong cửa sổ hiển thị và chọn Point Snap. Đưa chuột đến đoạn đi ống nằm nghiêng mà bạn đã tạo trước đó. Một đường nét đứt sẽ hiển thị từ vị trí con trỏ đến vị trí điểm sẽ được truy bắt. Click vào đoạn đi ống nằm nghiêng để tạo điểm truy bắt. Click chuột phải và chọn Done. Nối hai điểm riêng biệt bằng ràng buộc trùng khớp. Trên thanh ribbon, click tab Rows, Panel Content, Coincident. Chọn hai điểm đi ống riêng biệt như trên. Các phác thảo riêng biệt sẽ tạo thành một đường duy nhất.
Click chuột phải trong cửa sổ hiển thị và chọn OK. Chú ý đến thông báo lỗi hiển thị bên cạnh đường đi ống trong thanh browser. Tạo ràng buộc trùng khớp dẫn đến góc giữa hai đoạn đi ống riêng biệt có giá trị lẻ, không phải 90 độ, 45 độ hoặc 135 độ. Vì vậy, đường đi ống sẽ bị lỗi. Ở bước tiếp theo, bạn sẽ tạo một đoạn uốn cong để sửa lỗi trên. Thêm đoạn uốn cong giữa hai đoạn đi ống. Để xác định lỗi trong đường đi ống row 1, lướt chuột phải vào đường đi ống trong thanh browser và chọn Show Violations. Để xác định đoạn đi ống bị lỗi, lướt vào lỗi hiển thị trong hộp thoại Show Violation. Bạn có thể thấy đoạn đi ống bị lỗi trong cửa sổ hiển thị. Góc không hợp lệ nằm giữa hai đoạn đi ống được đánh dấu như trên. Lướt OK để đóng hộp thoại Show Violations. Trên thanh ribbon, lướt tab Row, Panel DA, Bands. Nhập bán kính vào hộp thoại band, sau đó chọn hai đoạn đi ống tạo thành góc không hợp lệ. Thông báo lỗi trên thanh browser sẽ biến mất. Để kết thúc đường đi ống, lướt chuột phải và chọn Finish Edit. Tạo ống dẫn từ đường đi ống. Trên thanh ribbon, lướt tab Parent, Panel Rows, Populate Rows. Ống dẫn sẽ được tạo tự động dọc theo đường đi ống với kiểu ống đã chọn. Để chỉnh sửa kiểu ống đang kích hoạt, lướt đúp chuột vào row 1 trong thanh browser. Trên thanh ribbon, lướt tab Row, Panel Manage, Tip and Pie Tiles. Hộp thoại Tip and Pie Tiles sẽ hiển thị. Lướt chuột phải vào kiểu ống trong browser và chọn Edit. Lướt chuột phải chọn Finish Edit để tạo lại ống dẫn với kiểu ống vừa chỉnh sửa. Tạo đường đi ống mềm. Lướt đúp chuột vào Tip and Pie Runs trong thanh browser. Trên thanh ribbon, lướt Tip and Pie, Panel Run, Create Pie Run. Trong hộp thoại Create Run, bạn có thể nhập tên và thay đổi vị trí để lưu các file. Lướt OK. Một tuyến ống dẫn sẽ được tạo và kích hoạt trên thanh browser. Tab Pie Run sẽ hiển thị trên thanh ribbon. Trên Panel Manage của tab Pie Run, chọn kiểu ống dẫn mềm sẽ tạo từ danh sách xổ xuống. Trên thanh ribbon, lướt tab Pie Run, Panel Rows, New Rows. Trong hộp thoại Create New Rows, bạn có thể giữ nguyên các giá trị mặc định và lướt OK. Một đường đi ống sẽ được tạo và kích hoạt. Tab Row sẽ hiển thị trên thanh ribbon.
Trên thanh ribbon, list tab rows, panel DA, rows. Một khớp nối ống được xác định bởi kiểu ống dẫn mềm đã chọn sẽ hiển thị tại vị trí con trỏ, sẵn sàng để lắp ghép. Di chuyển con trỏ đến cạnh tròn như trên và click để chọn vị trí lắp khớp nối. Một khớp nối ống thứ hai sẽ xuất hiện tại vị trí con trỏ. Rê chuột đến vị trí lỗ tròn của mô hình van. Click để đặt khớp nối, đường đi ống sẽ hiển thị. Hoàn tất đường đi ống và tạo ống dẫn mềm. Để tạo một điểm trung gian tiếp tuyến với cạnh tròn trên dòng chữ Y, click chuột phải và chọn Intermediate Point. Di chuyển con trỏ đến gần cạnh tròn, sau đó click để tạo điểm cho đường đi ống. Click chuột phải và chọn Finish Edit. Để tạo ống dẫn mềm, click tab Python, Panel Rows, Populate Rows.